Đàm Tùng Vận đăng tải những bức ảnh du lịch đời thường, đằng sau sự chuẩn bị trước những bình luận tiêu cực của Đàm Tùng Vận, ngôi sao CCTV 37 tuổi, 8 năm hoạt động, vậy mà vẫn bị mắc kẹt bởi nếp nhăn rãnh mũi má. Đàm Tùng Vận đã đăng tải trên mạng xã hội dòng chữ "Tôi ra ngoài chơi", kèm theo chú thích "Không, gió thổi nhẹ, tóc tôi bay tứ tung". Từ những bức ảnh kèm theo, ta có thể thấy đây là loạt ảnh du lịch được chụp trong kỳ nghỉ lễ Ngày Quốc tế Lao động. Trong ảnh, cô ấy mặc một chiếc áo khoác lông vũ màu đen, mặc áo khoác lông vũ trong thời tiết nóng bức này ư? Thôi, tạm gác chuyện đó sang một bên, mái tóc bay trong gió. Lúc thì cô ấy nhìn xuống, lúc thì nhìn lên, có lúc cô ấy trầm ngâm suy nghĩ, có lúc lại nhìn bạn. Quay lại, cô ấy nở một nụ cười rạng rỡ, nụ cười ấy thật ngọt ngào. Kiểu ảnh này quả thực rất tự nhiên, nhưng vẻ ngoài tự nhiên ấy cũng hé lộ con người thật của cô. Mặc dù thời tiết trong bức ảnh âm u, nụ cười của cô đã xua tan đi sự ảm đạm. Điều đáng nói là, dù đã là tháng 5, tại sao bạn lại mặc áo khoác lông vũ khi ra ngoài? Thực ra, điều này cũng cho thấy thái độ lạc quan của Song Yun. Mặc dù mọi người khác đều ra ngoài vui chơi trong khi cô ấy thì không, nhưng cô ấy vẫn có thể lan tỏa niềm vui đến mọi người. Một số cư dân mạng, giống như tôi, đã giả vờ không nhận ra đó là nội dung cũ và bình luận: "Bạn vẫn đang trải qua mùa đông à? Tôi đang ở trong cái nóng 35 độ, chào mừng bạn tham gia cuộc vui." Thật hài hước, lại một ngày nữa được Song Yun giải trí. Đàm Tùng Vận, 37 tuổi, từ lâu đã học được cách đoán trước mọi lời ác ý, nói: "Tôi có thể tưởng tượng các bạn sẽ nói gì trước cả khi đăng ảnh." Giữ vững danh hiệu quán quân rating của CCTV, cô vẫn bị vướng vào những lời đồn thổi như giả vờ trẻ và nếp nhăn rãnh mũi má. Trong cuộc chiến dư luận vô lý này, ai mới là người kiên nhẫn thực sự? Ngày 26 tháng 7, cô đăng tải một loạt ảnh chụp đời thường. Đeo kính, mặc áo phông đen và đội mũ lưỡi chai chế xuống, bức tường cũ màu xám và cây xanh hòa quyện hoàn hảo dưới ánh sáng. Nhưng điều tôi thấy thú vị là những gì nằm sau những bức ảnh này. Đó là điều cô ấy nói: "Tôi có thể tưởng tượng các bạn sẽ nói gì." Một nữ diễn viên 37 tuổi đã đoán trước mọi loại bình luận từ cư dân mạng trước cả khi đăng một bức ảnh. Cô ấy cần tích lũy bao nhiêu kinh nghiệm để đạt được phản xạ có điều kiện như vậy. Và điều cô ấy dự đoán chính là điểm bùng nổ lớn nhất trong vài ngày qua. Ngày 25 tháng 7 là ngày trước khi cô ấy đăng bài trên Weibo và một tiết lộ ẩn danh rằng một nữ diễn viên sinh năm 90 với hàng triệu người theo dõi đã bí mật kết hôn và có con, đã đứng đầu các tìm kiếm thịnh hành. Người đàn ông này không thuộc giới giải trí, và ngày dự sinh là vào khoảng cuối năm. Số lượng dự án của anh ta đã giảm đáng kể trong 2 năm qua, và anh ta có ít cơ hội làm việc trên phim trường hơn. Theo manh mối này, các tìm kiếm trực tuyến đã tiết lộ Đàm Tùng Vận và Lee Jin là những nghi phạm chính. Ngày hôm sau, cô ấy đăng một loạt ảnh với chú thích: "Tôi có thể tưởng tượng các bạn sẽ nói gì." Đây có phải là sự trùng hợp? Hay cô ấy đang sử dụng cách nhẹ nhàng nhất để bịt miệng tất cả mọi người? Tôi không nghĩ đây là một dự đoán. Đây được gọi là trí nhớ cơ bắp, được hình thành thông qua những lời chỉ trích. Những trải nghiệm của Đàm Tùng Vận trong những năm gần đây, tại Gala Tết Nguyên đán 2026, dưới ống kính máy quay độ phân giải cao 4K, nếp nhăn rãnh mũi má của cô sâu đến mức có thể dùng để bắt muỗi. Phần bình luận tràn ngập những lời bàn tán, và các chủ đề thịnh hành như mặt trẻ con sụp đổ và huyền thoại trẻ mãi không già đi, vẫn nằm trong danh sách tìm kiếm thịnh hành suốt nhiều ngày. Nhưng đây không phải là lần đầu tiên chuyện như vậy xảy ra. Đầu năm, bộ phim Núi non biển non phát sóng trên CCTV8 đạt tỷ lệ người xem cao nhất hơn 2,7% và giữ vị trí số 1 trong bảng xếp hạng tỷ lệ người xem trong nửa đầu năm. Vậy kết quả là gì? Các chủ đề thịnh hành bao gồm sự lột xác thất bại của Đàm Tùng Vận và 35 tuổi vẫn đóng vai nữ sinh viên đại học,
Khi cô đóng vai một cô gái bình thường trong serial, cư dân mạng đã chỉ trích cô, nói rằng cô ấy trông giống như chị gái của nam chính, và cô ấy cố tình làm cho mình trông trẻ hơn. Nhìn lại, một số người cho rằng cô ấy là một phụ nữ ngoài 30 tuổi cứ khăng khăng đóng vai một cô gái trẻ, trong khi những người khác cảm thấy cô ấy có một sự thiên vị nhất định bất kể vai diễn nào cô ấy đảm nhận. Tác phẩm trở nên nổi tiếng, nhưng cũng kéo theo nhiều chỉ trích. Mặc dù đạt rating cao nhất, phần bình luận vẫn rất sôi nổi. Trước khi đăng một bức ảnh, người ta phải đoán xem cư dân mạng sẽ bình luận như thế nào. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Sự trớ trêu nằm ở chỗ nữ diễn viên này, người giữ danh hiệu phim truyền hình ăn khách nhất của CCTV trong 8 năm liên tiếp với rating 2,4% và nằm trong số những nữ diễn viên hàng đầu sinh năm 1990, lại liên tục bị dư luận chỉ trích với những lời lẽ như giả vờ trẻ trung và mất đi vẻ đẹp trẻ trung. Diễn xuất của cô càng xuất sắc, lời chỉ trích càng gay gắt. Tại sao? Bởi vì nhan sắc chính là điểm yếu của cô ấy. Đàm Tùng Vận sinh năm 1990. Theo cách tính tuổi truyền thống của Trung Quốc, cô ấy 37 tuổi. Tuy nhiên, cô ấy sở hữu vẻ ngoài rất dễ thương, khuôn mặt tròn, nụ cười dịu dàng và đôi mắt nheo lại khi cười. Chính khuôn mặt này đã giúp cô ấy hóa thân vào vai nữ sinh trung học căng căng trong phim With You một cách tự nhiên. Và cô ấy cũng liên tục nổi tiếng trong các bộ phim truyền hình như Under the Power và Go Ahead, nhưng cả thành công và thất bại của cô ấy đều bắt nguồn từ cùng một nguyên nhân. Khuôn mặt này đã mang lại lợi ích cho cô ấy trong hơn một thập kỷ, nhưng cũng khiến cô ấy mắc kẹt trong cái vòng luẩn quẩn của vẻ đẹp trẻ con. Khi cô ấy đóng vai một cô gái trẻ, cô ấy bị chỉ trích là giả vờ trẻ con, và khi cô ấy cố gắng chuyển sang những vai diễn nữ trưởng thành hơn, khán giả lại không chấp nhận. Trong phim truyền hình Me Mountain and Sea, Đàm Tùng Vận đóng một nhân vật từ 20 đến 50 tuổi, khiến cô ấy bị chế giễu là một nữ diễn viên mặt trẻ con luôn đóng vai một cô gái trẻ cố gắng diễn như người lớn. Cô ấy bị mắc kẹt, không thể tiến lên hay lùi lại, bị kẹt trong một tình thế tiến thoái lưỡng nan. Nhưng điều tôi thấy vô lý lại hoàn toàn khác. Đầu tháng 7, những bức ảnh Đàm Tùng Vận đang quay phim ở Trương Châu, Phúc Kiến bị rò rỉ. Cô ấy mặc áo phông xám, quần jean ống đứng, buộc tóc đuôi ngựa thấp một cách giản dị và đi giày cao gót chỉ cao 2 đến 3 cm. Đây là những bức ảnh chưa qua chỉnh sửa từ phim trường. Vậy cư dân mạng đang bàn tán về điều gì? Cô ấy có dùng miếng lót giày tăng chiều cao vô hình không? Với chiều cao 162 cm, việc đi giày bệt cao 2 cm khiến đôi chân cô ấy trông dài tới 1,7 mét. Cư dân mạng không khen ngợi cô ấy về tỷ lệ cơ thể đẹp hay gu ăn mặc tinh tế. Suy nghĩ đầu tiên của họ là cô ấy đã gian lận để đạt được kết quả này. Đây là tình cảnh của Đàm Tùng Vận. Cô ấy mắc sai lầm trong mọi việc mình làm. Chiều cao của cô ấy trông cao hơn vì cô ấy đi giày tăng chiều cao. Cô ấy trông rất tuyệt. Điều đó có nghĩa là ảnh đã được chỉnh sửa rất nhiều. Cô ấy cố tình trông trẻ hơn để vào vai một cô gái tuổi teen. Cô ấy đóng vai một người phụ nữ trưởng thành, nhưng nỗ lực chuyển đổi vai diễn của cô ấy đã thất bại. Cô ấy đã đoán trước được phản ứng của cư dân mạng trước khi đăng ảnh và biết họ sẽ chỉ trích mình như thế nào. Nhìn bề ngoài, bài đăng trên Weibo ngày 26 tháng 7 chỉ là để quảng bá. Một chiếc áo sơ mi đen tay ngắn rộng thùng thình, mũ lưỡi chai và kính gọng đen, cô ấy trông trẻ trung đến khó tin. Những bức ảnh được công ty quản lý của cô ấy tung ra rất thân thiện với người hâm mộ. Người hâm mộ bình luận, vợ tôi đẹp quá, nhưng hãy nghĩ xem một nữ diễn viên đã bị chỉ trích vì cố gắng trông trẻ hơn trong hơn một thập kỷ, lại đoán trước được bình luận của cư dân mạng trước khi đăng ảnh, đó chẳng phải là sự trớ trêu lớn nhất sao? Cô ấy không hề làm việc. Cô ấy đã tự nguyện đầu hàng. Cô ấy biết những bình luận sẽ như thế nào sau khi đăng ảnh,
37 tuổi rồi mà vẫn giả vờ trẻ, cô thậm chí không thể che giấu được nếp nhăn rãnh mũi má nữa, ngay cả khuôn mặt trẻ con của cô cũng không còn giữ được vẻ trẻ trung nữa. Vì vậy, cô ấy nói, tôi biết các bạn muốn nói gì. Cứ việc chỉ trích đi, tôi đã đoán trước được kết quả rồi. Thẳng thắn mà nói, cơn sốt truyền thông này đã lên đến mức lố bịch. Một diễn viên nên để tác phẩm của mình tự nói lên tất cả. Núi và biển của tôi, phát sóng trên CCTV8 và đạt vị trí số 1 năm đó. Hương Lan sẽ ra mắt vào cuối tháng 7 và trên Xuân đánh dấu lần đầu tiên cô thử sức với vai trò công tố viên, hợp tác sản xuất với Trung tâm Điện ảnh và Truyền hình Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao. Tuy nhiên, cư dân mạng lại tập trung vào nếp nhăn rãnh mũi má và chiều cao của cô. Một người phụ nữ 37 tuổi lại được kỳ vọng phải giữ vẻ ngoài của một người 18 tuổi. Vài nếp nhăn bị coi là sự sụp đổ, một chút mệt mỏi là thảm họa. Đây là kiểu thẩm mỹ méo mó gì vậy? Điều nực cười nhất là tin đồn về kết hôn và sinh con. Một bài báo ẩn danh, không có hình ảnh, video hay bất kỳ bằng chứng nào đã kéo Đàm Tùng Vận và Ly Chin vào mớ hỗn độn này một cách bất công. Tại sao? Vì cô ấy có ít dự án hơn trong 2-3 năm qua chăng? Hiện tại cô ấy đang quay phim. Việc quay phim Above Spring vừa mới bắt đầu ở Hạ Môn vào tháng 7 và You Are More Brilliant Than Starlight cũng đang được tiến hành khẩn trương. Làm việc không ngừng nghỉ trên phim trường suốt 2 tháng trời không nghỉ, vậy mà cô ấy đã bị cáo buộc giảm sút đáng kể khối lượng công việc và nghi ngờ mang thai. Lý lẽ này thật vô lý. Vậy hãy quay lại câu hỏi ở đầu bài viết. Đàm Tùng Vận đăng một bức ảnh với chú thích. Tôi có thể tưởng tượng các bạn sẽ nói gì. Cô ấy đã dự đoán điều gì? Nếp nhăn rãnh mũi má sâu, mất đi vẻ trẻ trung. Một phụ nữ 37 tuổi có thể giữ được tuổi trẻ không? Hay, cô có thai à? Tất cả những điều này, vì cô ấy đã bị chỉ trích nhiều lần. Cô ấy đã nghe đủ loại lời lẽ xúc phạm vô số lần. Vì vậy, cô ấy nói, tôi biết các bạn muốn nói gì. Chỉ những ai từng trải qua thử thách liên tục của dư luận mới thực sự hiểu được sự bất lực chứa đựng trong câu nói đó. Tôi không phải là fan của Đàm Tùng Vận. Tôi tin rằng khi một nữ diễn viên phải lường trước những lời lẽ ác ý từ cư dân mạng trước khi dám đăng tải một thông điệp, người chịu thiệt thòi không phải là chính cô ấy, mà là toàn bộ môi trường dư luận. Một người phụ nữ 37 tuổi thì có gì sai? Nếp nhăn rãnh mũi má của cô ấy trông như thế nào? Còn chiều cao 162cm thì sao? Cô ấy đã chứng minh sự hiện diện của mình vẫn đang phát triển với tỷ lệ người xem 2,4%, đỉnh điểm là 2,7% và 3 tác phẩm chưa phát hành. Đối với những người cứ mãi soi mói nếp nhăn rãnh mũi má và chiều cao của cô ấy, liệu bàn phím của các bạn có đạt được tỷ lệ người xem 2,4% không? Đàm Tùng Vận nói, tôi có thể tưởng tượng các bạn sẽ nói gì. Nhưng câu hỏi đặt ra là, sau khi cô ấy nói như vậy, các bạn còn có thể nói gì nữa?